top 10 cầu thủ trung thành nhất ở thời điểm hiện tại thuộc top 5 giải vô địch quốc gia hàng đầu châu Âu. Số 10, Seamus Coleman, câu lạc bộ Everton từ năm 2010. Số 9, Patrick Herrmann, câu lạc bộ Borussia Mönchengladbach từ năm 2010. Số 8, Tony Jansker, câu lạc bộ Borussia Mönchengladbach từ năm 2009. Số 7, Nacho Fernandez, câu lạc bộ Real Madrid từ năm 2009. Số 6, Manu Trigueros, câu lạc bộ Villarreal từ năm 2009. Số 5, Oscar De Marcos, câu lạc bộ Athletic Bilbao từ năm 2009. Số 4, Iker Muniain, câu lạc bộ Athletic Bilbao từ năm 2009. Số 3, Anthony Lopez, câu lạc bộ Olympique Lyon từ năm 2008. Số 2, Koke, câu lạc bộ Atletico Madrid từ năm 2008. Số 1, Thomas Müller, câu lạc bộ Bayern Munich từ năm 2008.